Phạm Nhung Kính. Hôm nay công ty cổ phần Copco Việt Nam xin giới thiệu với các bạn về sản phẩm máy cắt nhôm một đầu xuất xứ từ Thổ Nhĩ Kỳ. Đây là tổng quan về con máy. Đi về chi tiết mình xin giới thiệu với các bạn về chi tiết của máy cắt một đầu đến từ Thổ Nhĩ Kỳ. Cái thứ nhất là về hệ thống điều khiển điện của con máy cắt Thổ Nhĩ Kỳ. Thì trên bảng điều khiển của nó thì gồm nút dừng khẩn cấp, khởi động motor và tắt motor để tích hợp trên một nút bấm, và đây là thao tác kẹp phôi. Lưu ý là với cái dòng máy cắt nhôm đến từ châu Âu ấy, thì là khi thao tác cắt để đảm bảo cái tính năng an toàn này, bao giờ người ta cũng phải sử dụng hai tay để thao tác trong quá trình cắt để đẩy lưỡi lên. Thì thiết kế máy cắt nhôm một đầu này thì lưỡi đẩy từ dưới lên. Đấy, lưỡi cuộn vào, thế nên là chúng ta không cần hai cái piston đẩy ngang, mà trên này nó sẽ thiết kế hai cái piston kẹp phôi từ trên xuống để đảm bảo độ chính xác và an toàn. Thì con máy một đầu từ Thổ Nhĩ Kỳ này thì kích thước của nó là 1 mét. Đấy, ngang của nó là 90 và cao là 1,4 m. Trọng lượng của nó là 300 cân. Đấy, thiết kế này lưỡi cắt đẩy dưới lên, đường kính là 450. Đấy, công suất motor là 2,2 kW, dẫn động qua dây cu loa, rất là an toàn. Đấy, tải đỡ phôi dài 3 mét. Đảm bảo cho các bạn cắt có độ chính xác cao, an toàn. Còn đây mình sẽ giới thiệu về tủ điện. Đây là tủ điện của máy cắt một đầu đến từ Thổ Nhĩ Kỳ, rất là chắc chắn. Các linh kiện điện đều đến từ châu Âu hết, Schneider. Máy cắt đến từ Thổ Nhĩ Kỳ này, để mình kiểm tra cho các bạn độ dày của tấm tôn đến từ Thổ Nhĩ Kỳ. Thép rất là dày, độ dày của nó là 3 ly. Thế nên là cái con máy cắt đến từ Thổ Nhĩ Kỳ này một đầu nhưng nó nặng đến 3 tạ, đảm bảo cho các bạn hạn chế được nội dung, cắt êm, đầm và kéo dài tuổi thọ cho quá trình sử dụng. Các bạn có thể quan sát thêm, đây là mình đã tháo hai nắp bảo vệ, một piston hơi và piston dầu, hai piston dầu để trợ lực đẩy lưỡi từ dưới lên nó êm, đảm bảo tất cả đều làm bằng nhôm đúc hết, rất là chắc chắn, đẹp, có tính thẩm mỹ cao. Còn đây là vòi phun dầu để đảm bảo trong quá trình cắt thì lưỡi cắt sẽ tránh bị chai cứng nóng, cũng như là cái mặt cắt nhôm ra nó không bị cháy, không bị sần, mặt cắt ra là bảo sẽ đẹp hơn. Còn phía bên cạnh đây chính là cái nút điều khiển cái tốc độ đẩy lưỡi. Đây là khi các bạn cắt những cái sản phẩm nhôm mỏng ấy, thì tốc độ đẩy lưỡi cần nhanh lên thì các bạn có thể là nới nó ra. Đó. Còn khi mà các bạn cắt những cái sản phẩm nhôm dày trên 2 ly thì các bạn tiết lưu bớt nó lại. Đây chính là tiết lưu cái lượng khí vào. Còn đây chính là cái đóng mở của cái vòi phun, cũng tích hợp luôn trên bảng điều khiển của con máy cắt. Còn phía bên hông bên phải của cái máy cắt một đầu này, nó lắp một cái công tắc hành trình để đảm bảo cái tính năng an toàn cho người sử dụng. Nhà có trẻ con và nhiều khi mà các bạn không để ý thì trẻ con chui vào đây.
Đấy, chui vào đây là khi mà các bạn khởi động motor nên nó sẽ mất an toàn, thế nên nó phải lắp cái công tắc an toàn đây để đảm bảo khi các bạn lắp cái cánh tủ vào đấy thì mới khởi động được motor. Đấy, rất là an toàn theo đúng tiêu chuẩn châu Âu. Còn đây là bầu lọc khí. Bầu lọc khí này nó có tác dụng, cái thứ nhất là để điều áp. Đấy, thường thì cái áp suất tiêu chuẩn để trong quá trình làm việc của nó là từ 6 đến 8 bar. Đó, cái thứ hai là để lọc nước, tránh nước lẫn vào trong piston. Và để vệ sinh máy sau khi cắt, các bạn nhà máy Atec tích hợp thêm cái vòi phun vệ sinh máy. Bây giờ mình sẽ thao tác cắt thử cho các bạn xem độ êm, độ đầm của con máy cắt đến từ Thổ Nhĩ Kỳ này. Đây mình thao tác khi chưa có sản phẩm nhé. Đây là mình thao tác, đây là thao tác kẹp phôi này. Đấy, khi mình khởi động này lên thì chắc chắn là sẽ không, motor sẽ không chạy. Thì các bạn phải ấn cái công tắc an toàn ở đây. Đó, motor mới chạy. Nhà ra là motor sẽ mất điện. Cái lọc đúng là cái cắt điện. Đây mình đang cắt ở vị trí 90. Thì mình giới thiệu thêm là với cái máy cắt đẩy từ dưới lên thì các bạn có thể cắt ở bất kỳ một góc độ nào mà các bạn muốn, từ 0 độ, 15 độ, 22 độ, 5, 30 độ và 45 độ. Đấy, thậm chí các bạn có thể cắt 180 độ. Tại vì các bạn nới hai cái con ốc ở hai bên này ra. Nó xong nó là đẩy lùi cái đợi lùi lại để các bạn xoay ở vị trí 135 độ hoặc 45 độ tùy ý. Để xẻ rãnh mặt dựng hoặc là làm những cái công việc mà ngoài việc cắt góc độ, để đảm bảo được cái độ rung, để đảm bảo được cái độ an toàn và độ bền của máy, hạn chế cái độ rung thì người ta tích thêm một cái khóa mâm rất là an toàn. Đây mình thao tác cắt ở vị trí 90 độ cho các bạn xem. Đây là trục chắn phôi, trục an toàn để đảm bảo cho các bạn khi quá trình thao tác cắt nhôm thì mặt nhôm không bị bay vào mặt, dầu làm mát không bị bay vào mặt người. Rất là lên. Sau khi cắt xong là tôi làm đây, các bạn có thể kiểm tra mặt cắt. Mặt cắt rất là sáng mịn. Sản phẩm này thì chưa có dầu làm mát nữa ấy. Còn khi mà các bạn thao tác cắt những cái sản phẩm ở nhà thì nên cho dầu làm mát lưỡi cắt, thì đường cắt nó sẽ sáng và mịn hơn rất là nhiều. Đây là mình đang test thử trên cái thanh nhôm sinh pha dày 2 ly của cánh cửa đi, rất là dày. Đây mình sẽ cắt ở vị
pha rất là đẹp. 8 ly. Nhôm dày 2 ly. Sinh pha Quảng Đông. Trong khuôn bao. Trên đây mình giới thiệu qua về cái máy cắt nhôm một đầu của Thổ Nhĩ Kỳ. Còn thông tin chi tiết thì mong các bạn liên hệ với số điện thoại được ghi trên màn hình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.